Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thu nhận Hàn Vũ làm kỵ sĩ tùy tùng, thấy hắn được cộng hưởng gia tăng tiên thiên nội linh lực từ 63 lên 80, Long Hạo Thần liền quỳ xuống xin Hàn Khiếm cho mình cùng lão sư ký khế ước tùy tùng. Và một lần nữa, phủ văn khế ước hiện ra, sau khi hoàn thành một loạt động tác như vừa rồi, Long Hạo Thần đã giúp Dạ Hoa gia tăng tiên thiên nội linh lực lên tới 52 điểm. Không từ ngữ nào có thể diễn tả hết nỗi xúc động của Dạ Hoa ngay lúc này, vốn bị coi là phế vật, giờ đây có được sự chúc phúc của Quang Minh Chi Tử, ông thật sự có thể ngẩng cao đầu rồi. Sau đó, Dạ Hoa được Hàn Khiếm nhận làm đồ đệ, trở về Liên Minh Thánh Điện cùng ông học hỏi các kỹ năng của kỵ sĩ. Tương lai không xa, Dạ Hoa nhất định trở thành niềm tự hào cho kỵ sĩ Thánh Điện. Cứ như vậy, theo vai vế Hàn Khiếm trở thành sư tổ của Long Hạo Thần, dù sao cũng là người một nhà, ông dù thế nào cũng phải cho hắn một phần lễ gặp mặt. Sáng sớm hôm sau, Hàn Vũ dẫn Long Hạo Thần đến Thánh Điện Tàng Bảo Các để nhận thưởng. Tuy nhiên, có thể lấy được thứ tốt hay không còn phải xem năng lực cùng vận khí của hắn. Vừa bước vào, Long Hạo Thần đã bị một lão giả nhìn có vẻ ốm yếu chặn ở cửa. Long Hạo Thần không nhớ đã đắc tội lão bao giờ, vậy mà trên người y tỏa ra sát khí kinh người. Đừng xét hắn một vòng, lão quái vật thẳng chân đá vào người hắn một cái thật mạnh, đồng thời hét lớn: "Kỵ sĩ Thánh Điện, nhận người!" Sau khi Long Hạo Thần biến mất, lão không khỏi lẩm bẩm: 14 tuổi đại địa kỵ sĩ, coi như tạm được, cũng không biết có cái gì đặc biệt hơn người. Con bé kia mạnh như vậy, không lẽ để thằng nhóc kỵ sĩ Thánh Điện này chiếm tiện nghi, thầm muốn cho hắn một trận. Sau khi bị đạp một cái, Long Hạo Thần tưởng mình sẽ ngã đập người vào bức tường, không ngờ sau đó hắn lại xuất hiện ở một tòa thần điện khác. Trước mặt hắn lúc này là một vị lão già khí chất cao quý, thoạt nhìn trầm ổn hơn người, ông chính là Dương Hạo Hàm, gia gia của Dương Văn Chiêu. Long Hạo Thần tiến lại gần lễ phép chào hỏi: "Dương gia gia, đây chính là nơi lấy phần thưởng sao?" Dương Hạo Hàm dẫn hắn vào trong, tới gặp một thanh kiếm thoạt nhìn tinh xảo vô cùng, trầm ngâm nói: "Lam Vũ, Quang Phủ Dung, thanh kiếm lưu truyền lại từ niên đại huy hoàng, vốn là song kiếm, sau đó bị một vị thợ rèn tài năng dung hợp thành một. Thanh kiếm này tự sinh ra kiếm linh, hơn nữa bị thượng cổ tinh linh, vương tộc thiết lập phong ấn tâm linh phong bão. Tất cả người đến gần nó đều bị kéo vào trong phong ấn, tiến hành khảo nghiệm. Mấy nghìn năm nay, vô số cường giả tới thách đấu, lại không ai có thể có được nó. Nếu ngay cả ngươi vẫn không được nó thừa nhận, vậy thanh kiếm này sẽ vĩnh viễn không thể nhìn thấy mặt trời nữa." Long Hạo Thần chậm chậm tiến lại gần Lam Vũ, Quang Phủ Dung, hắn không khỏi nghi vấn, rốt cuộc là khảo hạch thế nào mà mấy nghìn năm chưa ai thông qua. Ngay sau đó, hắn cảm nhận được xung quanh không gian đang thay đổi. Vô số mỏm đá mọc lởm chởm, tựa thuở nguyên sơ, mà không khí nơi đây trong lành, cùng núi non tạo nên khung cảnh hùng vĩ. Thân hình khẽ động, Long Hạo Thần tiến về phía trước, hắn kinh ngạc phát hiện vô số thanh kiếm xuất hiện tại đây, nhưng thanh kiếm này dường như có linh tính, có thể tự phát động bất cứ lúc nào. Quang nguyên tố nồng đậm bao quanh thân thể Long Hạo Thần, khiến hắn cảm nhận như đang ngự kiếm phi hành. Đây là thể chất của Quang Minh Chi Tử, đối với quang thân cận khiến hắn tuyệt đối tín nhiệm tất cả có liên quan đến quang nguyên tố. Mà quang nguyên tố cũng đem hắn thành chúa tể Quang Minh, đối đãi như con trai của Quang Minh Thần, thân thiết, dịu dàng, vô cùng thân mật. Không biết thời gian trôi qua bao lâu, quang mang kia mới chậm rãi rời đi. Long Hạo Thần thân thể khôi phục bình thường, nhưng ngay sau đó, cảm giác nguy cơ bỗng ập đến. Đột nhiên mở mắt, Long Hạo Thần nhìn thấy một bóng dáng xanh. Thấy bóng dáng này làm hắn giật nảy mình, bởi vì bóng dáng xanh thoạt nhìn giống hệt hắn, chỉ là thân thể tỏa quang mang xanh. Lúc này, thân thể kia hướng Long Hạo Thần phát động công kích. Lực xung kích mạnh mẽ để Long Hạo Thần lùi về sau, một đôi trọng kiếm xanh đồng thời phát động thiểm địa thứ, tựa như mưa đập vào thành quang cháo. Chỉ một giây, thành quang cháo đã vỡ nát, quang mang xanh nhảy lên bổ hướng Long Hạo Thần. Đối diện thiểm địa thứ của quang mang xanh, Long Hạo Thần trong tay song kiếm cũng khởi động. Quang mang vàng chợt lóe, hắn lại lấy kiếm phá kiếm, dưới tình huống không hề dùng bất cứ kỹ năng gì, toàn bộ ngăn chặn công kích đến từ quang mang xanh. Mặc dù quang mang xanh không có thật sự phát ra sát khí, nhưng Long Hạo Thần mơ hồ cảm giác ra nếu mình thua, sợ rằng sẽ mất đi cái gì. Sau một hồi chiến đấu kịch liệt, Long Hạo Thần nhận ra điểm mấu chốt chỉ phòng ngự, khiến hắn không ngừng tiêu hao linh lực của đối phương. Mọi thứ nhìn như đơn giản, nhưng thực tế là kết hợp giữa trí tuệ và thực lực. Nếu như không phải hắn đoán chính xác, sau đó nhanh chóng quyết định, trận chiến này rất khó biết kết quả. Bỗng nhiên, trước mặt Long Hạo Thần lóe lên một tia sáng, dưới quang mang chiếu rọi, mọi thứ xung quanh cũng dần rõ ràng. Trước mắt Long Hạo Thần có một bình đài rộng lớn, mà phía trên có một thanh kiếm huyễn lệ vô cùng. Liệu rằng Long Hạo Thần có thể nhận được sự thừa nhận của Lam Vũ, Quang Phủ Dung hay không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.